đất định từ nắng dài mưa dầm, chữ nhân chữ nghĩa họ xinh xinh bé nhỏ áo lụa tung bay như đàn cò trắng rủ nhau về dự lễ khai trường. Thúc giục lòng ai trong đêm lên rồi, thầy hiệu trưởng năm nay tóc càng thêm bạc, phát biểu mấy lời khai giảng buổi đầu năm, bỗng chợt ngừng đưa mắt dõi xa xăm nhìn lớp trẻ hồn nhiên trong nắng ấm. Thầy bảo quê ta hãy còn nghèo lắm, muốn đất nước tiến lên thì thầy trò phải đồng đồng sân trường. Cô chủ nhiệm mặc áo dài xanh bồng đẹp lá thường, cô nhỏ nhẹ hỏi thăm tên từng đứa, nụ cười hiền rất đổi thân thương. Buổi đầu tiên cô nói chuyện lục dân tiên, kể lịch sử rồi cả lớp lặng im nghe từng hơi thở, nghe như có tiếng nghẹn ngào trước tâm sự kiều huyền nga. Rồi năm tháng cũng bào mòn gạch ngôi, mái trường xưa bạn hữu đã về đâu. Tôi lặng nhìn thầy cô thật lâu. Buổi hội ngộ năm cửa sổ lớp học ngày xưa ngắm nhìn những chùm me keo son đỏ, thời gian ơi nỗi niềm chất ngất khi buổi đoàn viên hạnh ngộ giữa sân trường. Cô thầy cũ giờ đây giọng nghẹn ngẹn nhắc lên từng đứa, rồi khen nhiều những cái thiện trò ngoan. Con mừng vui mà sông mắt xôn xang, tai ấm áp đang rung rung chạm vào quá khứ. Thương biết mấy những đôi tay đã héo mòn trên bục giảng đưa bao thế học sinh khôn lớn vào đời.
lòng thêm vấn vương. Khi nghe tiếng trong từ trường ai tung tăng khắp các nẻo đường, như đàn cò về bên khúc tre kể nhau nghe những ánh nắng trong buồn vui. Có trở về đây mới nhìn lại một thời tuổi nhỏ, thấy những ân tình và thấy những yêu thương. Cuộc đời ai cũng trải qua biết mấy cung đường, nhưng đường đến lớp là con đường đầy quá mong. Bao tháng bao năm được bồi trí khai tâm, bao thế hệ học sinh luôn kính nhớ cô thầy. Bạn của tôi ơi, dù ở cao sang hay nghèo khó thì chớ quên những người đã một thuở dạy ta. Đâu cần vàng bạc của là